Và thế làm việc mùa. Tại vì mình làm ca sĩ. What we were doing last night. No. Normal size. Thì đó chính là lần đầu tiên tụi mình gặp nhau 24, 25, 26. Tại sao đến giờ vẫn chưa có bạn trai? Thì bây giờ tụi mình đang chơi tennis. Xin chào. Hello friends, my name is Young and welcome back to my channel. Hello. Before starting the video, I just want to remind you to turn on the subtitles because we have subtitles for English, Vietnamese, and so many other languages. Alright, so there are two things that happen to my native tongue, my Vietnamese, when I live abroad for a long time. The first thing is I miss my Vietnamese very much. I can only speak Vietnamese to my parents every day and only a few of my friends. So that's why when I'm on the street and I hear Vietnamese, I always like turn back and forth, see who's speaking, and give them a smile and nod to them like this. But also the second thing is I cannot speak Vietnamese very well right now. It's like instead of being bilingual, I'm being bilingual because I tend to forget my Vietnamese. The reason why that happened is because I left Vietnam when I was 16 years old, so that's like 9-10 years ago. So I learned all of the adult languages, all the technical languages in English. That's why today I want to challenge myself. In this video, I'm going to speak Vietnamese in 24 hours in different situations. I'm going to speak Vietnamese to my friend Gab and teach him how to make Vietnamese summer roll. I will also meet Khan and Callum, our special guests in this video, the interracial couple who speak Vietnamese to each other. And finally, I just babbled to my friends in Vietnamese. Alright, are we ready? So we'll start speaking Vietnamese in 3, 2, 1, go! Thì tụi mình vừa mới tập gym xong, tập rất là mệt luôn các bạn. Tập ngực hôm nay, mệt không? Yes. rất là mệt luôn á. Vì tụi mình đói bụng quá trời luôn nên là tụi mình sẽ đi mua đồ ăn sáng. What did you call me? Tụi mình sẽ đi mua đồ ăn sáng và món gỏi cuốn nha các bạn. Chúng ta cùng đi nào. As Young said, we just finished at the gym and we're gonna go head over to get some food. Đi. Let's go. Đi. Thì bây giờ tụi mình trong siêu thị rồi. Tụi mình sẽ mua đồ. Thì mình sẽ nói với Gab là cần mua đồ gì. Xong rồi Gab sẽ chọn đồ đó nha. Tụi mình làm gỏi cuốn nên là trước hết tụi mình hãy mua rau. Yeah, so we're gonna get vegetables for the rolls. Trước hết tụi mình cần dưa leo. Nó dài như vậy nè. Guys, help me please, I don't understand. Nó vừa với cái tay. What we were doing last night. No. Dưa leo. Cucumber. Còn cái này nữa nè. Tụi mình lấy rau thơm, rau bạc hà. Thì tụi mình có đủ rau rồi. Bây giờ tụi mình sẽ lấy thịt. Guys, look at the pastries. Lấy thịt nha, 2 thịt. 2 Oánh. pigs. Đúng, xong rồi thịt này, hiểu không? Tụi mình cần cái này nè. Oh, I get you. Young likes the raw shrimp. Tụi mình mua đồ xong rồi bây giờ để trả tiền. What he said. Thì tụi mình đã về tới nhà rồi. Bây giờ tụi mình sẽ nấu ăn. Mình sẽ kêu Gab nấu đồ ăn. Trước hết, luộc thịt heo. For those who don't speak Vietnamese, I'm not Vietnamese, so I'm gonna butcher this. Young said, pork belly is really tasty. It's so delicious. We're gonna be eating this today. Yes. Rửa thịt. Strain it? You wash it? No. As a food scientist, you should never wash your meats in the sink, okay? This is just a key thing. Never wash your chicken, never wash your pork in the sink. Tại sao? Just because this will spread the bacteria from the food into this area around you. It's really bad. Này đủ rồi. Bây giờ tụi mình sẽ luộc tôm. Tom Holland. Bây giờ mình nói tiếng Anh tí. Do you know how my name N-H-A-N, there's a hat on the letter A? Yeah. So this is Tom, but T-O-M, but there's a hat on the letter O. Tom. Yeah. Tom. Nhung. Tom. Young. Tom. I'm basically Vietnamese at this point. Yeah, you can understand what I'm saying. Bây giờ tụi mình sẽ luộc tôm. How do you say, I'm working late, 'cause I'm a singer. Mình đang làm việc muộn. Tại vì mình làm ca sĩ. Và they làm việc mùa. Tại vì mình làm ca sĩ. Bỏ một phần nữa thôi. Not all of them. Bây giờ tụi mình sẽ cắt thịt. Cắt miếng nhỏ như vậy nè. Không miếng nhỏ này vừa. Cái này vừa. Really? Average. That Vừa. big? Rồi cắt đi. Cắt. Đúng rồi. Thì trong lúc đợi Gab cắt thịt, mình sẽ chuẩn bị rau. Ngon. Delicious. Ngon. Usually we have a sauce for this Vietnamese roll, but unfortunately we don't have it, so we're using a backup sauce instead. Recently in the UK, there was an E. coli outbreak where over, I think it was 60 or 70 people got very, very ill. So don't forget to wash all your vegetables. Welcome back to the Young and Gab show!
chỉ cho Gáp lâu quá, bây giờ mình tự làm nữa các bạn. Chỉ cho Gáp chắc là tới mai mới ăn luôn. Vâng, đi rồi, đi. Ej, Marco! Hindi ko alam! Ay, anong sinasabi niya? Kumusta? Mabuhay? Thì bây giờ tụi mình đã có mọi thứ sẵn sàng rồi. Mình có thịt với tôm đây. Về phần rau thì mình có rau xà lách, dưa leo, rau bạc hà với lại ớt chuông. Tụi mình có 4 đây các bạn. Thì chỉ là nước tương đây các bạn. Thì bình thường mình làm sốt của mình nữa, nhưng mà hôm nay không có đủ nguyên liệu nên mình dùng nước tương. Trước hết đây chính là bánh tráng. Bánh tráng cứng lắm, thấy không? Nhúng vô nhưng mà không được nhúng nhiều. Như vậy thôi nè. Đó, xoay vòng tròn, hiểu không? Yeah, okay. So we're dipping the rice paper in water to wet it. Yes. Okay. Nó ướt rồi. Ướt giống như là Gáp vậy đó. Để bánh tráng xuống, lấy rau để vô. Okay, so we're adding in the veggies now. Để rau vô, đúng rồi. Cũng được. Okay. Dưa leo, Bell pepper. And we're gonna be adding herbs as well. mint. Bây giờ tụi mình sẽ thêm tôm vô, Tom Holland. bỏ tí thịt vô, thịt heo. Cuối cùng bỏ bún. Thì bây giờ mình sẽ cuốn trước, xong rồi tới sau Gáp sẽ tự cuốn. Hiểu chưa? You're rolling it from the sides and you're packing up really tight. Beautiful. Normal size. Rồi chấm với nước sốt. Đây nè, hả miệng ra. Ngon không? Ngon. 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 These summer rolls are so good. Bây giờ tới lượt Gáp làm nè các bạn. Step 1, wet the rice paper. Đúng rồi, xoay tròn, xoay tròn. Then we add the veggies. Really tight. How's this? Average. Average. Ăn thử nha các bạn. 10 điểm. 10 điểm. Ok, cảm ơn. Ngon. Ngon. Xin chào các bạn. Thì sau khi nấu ăn với Gáp xong, mình đã đi gặp hai người này. Đó chính là anh Khánh và Callum. Hello. Thì đó chính là lần đầu tiên tụi mình gặp nhau. Thì mình vô tình xem video của Khánh và Callum trên TikTok, thấy hai người nói tiếng Việt rất là vui. Nên là bây giờ tụi mình có thể giới thiệu về bản thân của mình trước đi. Rồi anh Khánh, you wanna go? Anh Khánh nói trước. Xin chào tất cả các bạn, mình là Khánh. Hiện tại mình đang sống ở London và mình đang là một dược sĩ. Và đây là Callum. Giới thiệu là tên là Callum. Mình đã học tiếng Anh, học tiếng Việt gần 3 năm rồi. Biết tiếng Việt để giao tiếp với người Việt một chút thôi. Mình ở Anh cũng được 4 năm rưỡi, gần 5 năm rồi. Xong rồi đi học cũng gần 10 năm rồi, nên tiếng Việt của mình cũng lờ đi một tí. Thì bây giờ giống như là trình độ của Callum với trình độ của mình cũng ngang ngửa với nhau rồi đó. Nên là Callum đừng có lo, miễn là Callum cố gắng học tiếng Việt là người Việt tụi mình đã rất là tôn trọng điều đó, respect điều đó. Đúng rồi. Thì tụi mình vừa mới đi ăn món Việt Nam xong, ăn rất là ngon luôn. Mình order dĩa cơm sườn, Callum order cơm gà quay, anh Khánh Bún chả Hà Nội. Bún chả Hà Nội. Thì đây chính là một cái Q&A, mình sẽ hỏi một vài câu hỏi cho hai người trả lời thôi, chỉ là một cách bình thường thôi, không có cần nghiêm túc quá đâu, nên là mọi người cứ chill đi. Hai người vừa mới giới thiệu về bản thân của mình rồi, thì bây giờ tụi mình sẽ giới thiệu về mối quan hệ của hai người đi. Thì hai người đã quen nhau thế nào? Bọn mình quen nhau qua một cái online dating app. Khoảng 3 năm trước đây, lần hẹn đầu tiên là ở trong một cái mini bar uống rượu với nhau. Ít thôi. Không nhiều. Uống ít. Khi mà sang Anh á thì mọi người đều muốn gặp lần đầu tiên ở một cái quán bar hết á. Mình thấy rất là ngộ, rất là khác biệt, tại vì ở Việt Nam của mình ngày đầu tiên luôn luôn là đi xem phim hoặc là đi ăn hoặc là gì đó, chứ mới đi uống là lâu mới đi uống. Bình thường ở đây là văn hóa ở nước Anh hẹn hò lần đầu tiên sẽ đi uống rượu. Tại vì uống rượu sẽ cho bản thân mình tự tin hơn, để nói chuyện tự tin hơn. Mình thì mình chưa uống rượu bia bao giờ hết. Chưa bao giờ luôn rồi. Nhưng chưa bao giờ uống thử hết. Mà ở Mỹ á, thì phải 21 tuổi mới uống. Đúng rồi. Mà em á, thì tốt nghiệp lúc 20 tuổi rồi nên là em không có uống. Xong mà sang đây là cũng là lớn quá rồi nên là không có uống luôn. Chưa bao giờ thử hết. Mọi người nói là không bao giờ là thời điểm đúng để mà thử uống rượu hết, đúng không? Nên là It's never a good time. It's never a good time. Đến từ Việt Nam và đến từ Anh Quốc nên là có nhiều sự khác biệt về văn hóa cũng như là cách giao tiếp. Thì hai người giải quyết cái sự khác biệt đó như thế nào? Kể cả người Việt với người Việt thì mỗi người cũng một ý. Dạ. Thì ở đây là hai người từ hai nước khác nhau, cho nên là việc bọn mình mà hòa hợp với nhau thì nó sẽ khó hơn nữa, nhưng mà bọn mình phải cố gắng giảm đi cái sự khó tính mỗi người một ít. Miễn là có sự giao tiếp, miễn là có sự hiểu ý, đồng cảm với nhau, Đúng mọi rồi. chuyện sẽ ok. Thì nói thiệt là
mình cũng hẹn hò, cũng đi date với nhiều người có sự văn hóa khác nhau lắm. Mình cũng không nghĩ là mình rất là Việt Nam, mình không nghĩ là mình rất là nước Anh, rất là nước Mỹ nữa. Tại vì mình lớn lên ở Việt Nam nhưng mà đi du học từ nhỏ, xong rồi lại đi là ở đây làm việc từ lâu nữa. Là mình thấy là mình là sự kết hợp của nhiều văn hóa khác nhau. Muốn kiếm người y chang mình là sẽ không có kiếm được. Đúng rồi, có những cái sự khác nhau nhưng mà chỉ cần hiểu nhau một chút, thì chỉ cần giải thích với nhau một chút thôi thì mọi việc nó sẽ ok. Dạ. Mình gần cái camera quá thì cái mặt mình nó sáng, mà cái mặt Callum với cái mặt anh Khánh nó tối thui. Thì tiếng Việt của Callum rất là tốt, nên là Callum học tiếng Việt như thế nào? Anh Khánh chỉ Callum hả? Anh Khánh không chỉ. Callum tự học. Callum đã học vài tháng một mình từ Duolingo và chỉ xem Google Translate thôi. Có vài người giáo viên ở trên mạng đó. Học được một khoảng thời gian ngắn xong rồi bắt đầu lên YouTube học. YouTube rất là lợi ích đó. Và ở nhà cũng nói chuyện với anh và gia đình của anh nữa. Tại sao Callum quyết định học tiếng Việt? Bởi vì có một mối quan hệ với Khánh là người Việt đó. Nếu mà Nhân có một partner của Nhân là người nước ngoài thì Nhân có muốn partner học tiếng Việt. Tại vì giao tiếp với ba mẹ là một, thì ba mẹ của mình là ở Việt Nam mà đâu có biết tiếng Anh đâu. Đúng rồi. Nên là dễ dàng giao tiếp với ba mẹ bằng tiếng Việt. Với lại mình cũng muốn là học ngôn ngữ không chỉ là học để nói chuyện thôi, mà là hiểu về cái văn hóa nữa. Đúng rồi. Tại vì sau khi học ngôn ngữ thì sẽ hiểu hơn về văn hóa, nên mình cũng muốn người ta hiểu hơn về văn hóa của mình. Nên là một trong những cái requirement, một trong những cái điều kiện mà để quen sâu đậm hơn là phải học nói tiếng Việt. Nên là khi mà mình hiểu được cái ngôn ngữ rồi thì mình mới thực sự hiểu được cái tính cách của con người Việt Nam nó như thế nào. Thì tụi mình vừa mới di chuyển chỗ các bạn, tụi mình ra khỏi bóng râm, bây giờ ở ngoài trời để mà phơi nắng. Thì Callum học tiếng Việt được 3 năm rồi, thì mình muốn hỏi Callum thêm một vài câu hỏi nữa. Cái từ yêu thích tiếng Việt của Callum là gì? Chắc từ đặc biệt nhất là ba gai. Ba gai, ok. Tại sao? Nó bởi vì lần đầu tiên Callum hỏi Khánh con ba gai có nghĩa là gì, Khánh không biết đó. Ba gai có nghĩa là cranky, có nghĩa là hơi khó chịu. Cái tại sao ba gai như vậy? Ủa sao ai cũng biết ba gái chứ nhỉ? Sao anh không biết nhỉ? Nó giống như là một cái slang, một cái ngôn ngữ đường phố vậy. Chứ không phải trong từ điển. Với lại hai người vừa mới từ Việt Nam sang đúng không? Nơi yêu thích nhất là gì? Chỗ yêu thích nhất thì chắc phải là quê của anh, Cà Mau. Bởi vì anh sống ở đó lâu trước khi sang nước Anh, là sang nước Anh khoảng 10 năm rồi, thì trước đó là cả cuộc sống ở Cà Mau, cho nên là rất là thích Cà Mau. Callum rất thích Cà Mau bởi vì mỗi người ở đó biết Callum là ai. Mỗi chợ chính nó rất là nhỏ, thì lần đầu tiên Callum đi, tất cả mọi người biết Callum là ai. Thì mọi người có biết là hai người đang hẹn hò với nhau không? Không. Chắc really? không. Tức là không phải kiểu không phải biết hay là không biết, nhưng mà nhìn không mặt có nói. nhớ. Tức là đi chung như thế này thì ai hỏi thì nói là bạn như thế, nhưng mà trong tiếng Việt đó bạn có nhiều nghĩa, đâu chỉ là bạn có bạn nghĩa trai. Đúng rồi, bạn trai bạn gái thì ai hiểu sao hiểu thôi. They can make up their own minds. Bây giờ món ăn người thích? Hủ tiếu. Hủ tiếu, chua ngọt đó, ngon lắm. Chắc anh phải nói là bún chả Hà Nội, mặc dù anh là người miền Tây, anh ăn đồ miền Tây, đồ Sài Gòn nhiều, nhưng mà từ khi anh biết được bún chả Hà Nội thì rất là thích, lần nào về Việt Nam cũng ăn. Món nước yêu thích của Callum là gì? Cà phê đen đặc đá. Cà phê đen đá không đường. Còn của anh thì anh chỉ thích uống nước dừa thôi, rất là căn bản, về phải uống nước dừa, về Việt Nam là phải uống nước dừa, nhà anh có trồng dừa luôn. Một lời khuyên mà Callum với lại anh Khánh muốn cho người ta khi mà người ta muốn đi du lịch ở Việt Nam. Đầu tiên là phải đem kem chống nắng. Việt Nam thì rất là nóng. Và thứ hai là phải tập quen với cái việc mà đi qua đường, bởi Việt Nam có rất nhiều xe. Đi bằng xe máy là tiện nhất, bởi vì ở nhà Khánh thì có nhiều xe máy đi, tự đi chợ mua đồ ăn uống, đi vòng vòng rất là vui. Nhân là sống ở Việt Nam 15-16 năm vẫn chưa biết chạy xe máy. Không biết chạy xe máy mà không biết lái ô tô nữa. Chỉ biết đạp xe đạp và ride cái khác thôi. Cái này là lần đầu tiên Callum gặp một người Việt không biết chạy xe máy đó. Rồi hai người có muốn hỏi Nhân cái gì không? Hỏi Nhân là tại sao đến giờ vẫn chưa có bạn trai? Nhân mình có tiêu chuẩn cao lắm các bạn, với là mình bận nhiều công việc quá, mình muốn phát triển bản thân của mình trước. Nên là mình cứ từ thời gian thôi. Nếu mà Nhân có bạn trai thì tụi mình sẽ đi double date. Không thể đợi được cái ngày đó. What? I'm not gonna die single. But thank you very much. Enjoy spending time with you guys. Check out their TikTok and YouTube. I'm gonna put it like right here.
Cảm ơn Nhân đã cho bọn mình vào YouTube của Nhân. No, Một, thank you. hot TikToker, hot YouTuber. Yes, we liked meeting you as well, Nhan. Aw, thank you very much. Appreciate it. No, tiếng Việt đi. Rất vui được gặp Nhan. Rất vui được gặp tất cả mọi người trên kênh YouTube của Nhân. Rất là vinh hạnh. Thank you. Tạm biệt các bạn. Nãy giờ quên mà quên giới thiệu mọi người bao nhiêu tuổi. Thì đây là anh Khánh. Anh Khánh là 26 tuổi. Mình là 25 tuổi. Mà mình là hay là 24 tuổi. 24, 25, 26, 97, 98, 99. Và anh Nhân. Cảm ơn Nhân đã cho bọn mình một cái món quà rất đặc biệt, nhưng mà không thể khoe được nó là cái gì, nhưng mà đây là một món quà đặc biệt lần đầu tiên gặp nhau. Và hôm nay là bọn mình đã kết thúc chương trình tại đây, kết thúc một ngày ở đây. Bye. Thank you. Thì bây giờ tụi mình đang chơi tennis. Xin chào. Đây chính là Evita. Evita không có lên video của mình lâu rồi, nhưng mà hiện nay đã gặp Evita. Long time no see. Nói tiếng Việt Evita không có hiểu gì hết trơn. Evita chơi tennis giỏi quá, bây giờ mình bật với các bạn, mình uống nước xong mình chơi tiếp cho các bạn. Tụi mình chơi xong rồi các bạn, bây giờ mình về đây. Thì sau khi đánh tennis với Evita, mình đi tập gym, sau bây giờ mình về tới nhà nè các bạn. Thì cảm ơn các bạn đã xem video này. Sau một ngày 24 giờ nói tiếng Việt thì mình cảm thấy là cái kỹ năng phản xạ tiếng Việt của mình nó giảm rõ rệt luôn. Thì mình cần cải thiện điều đó, tại vì mình yêu tiếng Việt của mình nhiều lắm. Mình sẽ cố gắng nói tiếng Việt với nhiều bạn hơn, với ba mẹ của mình hơn, để mà tiếng Việt của mình nó không có giảm nữa. Cảm ơn các bạn đã xem video này. Cảm ơn những người bạn đã đồng hành với mình. Nhiều khi mình nói tiếng Việt với bạn của mình, với Evita với lại Gap, thì mấy bạn ngớ không hiểu gì hết, nhưng mà các bạn vẫn lắng nghe mình. Thì cảm ơn điều đó. Vậy là kết thúc video. Mình hẹn gặp các bạn một cái video tiếp theo nhé. Bye bye. Thank you very much for watching this video. I hope you enjoyed it, although you may not understand a word I was saying. Bye bye.